Có một vị trí trên máy bay mà nhiều người thường không thích lắm. Ồn quá, rung quá, ai mà chịu nổi. Nhưng khoan đã, có một điều thú vị nhất người để ý. Một số nghiên cứu về tai nạn hàng không cho thấy tỷ lệ sống sót ở phần đuôi máy bay thường cao hơn một chút. Lý do khá đơn giản, khi va chạm mạnh, phần đầu máy bay thường chịu lực trước. Nhưng khi chọn ghế, đa số mọi người vẫn thích ngồi phía trước. Vậy nếu là mấy bồ chọn ghế vì thoải mái hay vì cảm giác an tâm? Còn tôi hả? Tôi chọn đi bộ cho chắc. Comment thử coi các bạn hay chọn ghế nào.